The cello is an essential part of an orchestra. However, this instrument is not very popular with audiences for solo or concert performances. With a love and passion for the cello, artist HAMIEN has recently launched a personal project where the cello is the main instrument. Even more interesting, the project uses traditional musical instruments and plays them in the style of a film soundtrack. More on that in this week's On the Mic. An experimental song that blends electronica and classical music with a frenetic, intense style, which expresses the emotions of a modern girl titled Fire Girl. With such light songs that are crossed with classical music titled Lost and Love for Sale, and the remake of two popular Vietnamese songs Trở về đất mẹ or Back to the Motherland and Bèo dạt mây trôi or Drifting Clouds. These songs are from cello artist HAMIEN's personal project. Through the sound of a cello, artist HAMIEN has created a new world of East meets West with a first project titled Romance in HANOI. Đầu tiên xin cảm ơn chị đã tham gia chương trình và chúc mừng chị đã hoàn thành dự án cá nhân mà chị đã ấp ủ bấy lâu nay. Tại sao chị lại quyết định kết hợp nhạc cụ cổ điển là đàn cello với nhạc cụ truyền thống Việt Nam mang âm hưởng nhạc phim ở trong dự án đầu tay của mình? Mình mong muốn có một cái sản phẩm đầu tay đã từ rất lâu rồi. Mình cứ loay hoay tìm một cái hướng. Nếu mà mình chơi cổ điển thì cái tiếng đàn của HAMIEN không có ý nghĩa gì cả. So với bạn bè quốc tế, thậm chí có những nghệ sĩ gạo cội của Việt Nam, mình muốn bắt buộc mình phải tìm một con đường riêng. Thì cũng cái ý nghĩ đấy, cái ý nghĩ làm album nhạc phim khi mình được hợp tác làm việc với Ed tại Hà Nội. Khi anh sang làm việc giảng dạy cũng như là cộng tác làm giám đốc âm nhạc cho nhóm Apasionado, mình thấy thích thú với âm nhạc của anh ấy. Âm nhạc mang chất hành động, kịch tính mà có là âm nhạc phim. Mình nghĩ là cái âm nhạc của anh ấy sẽ đưa được tiếng đàn cello đến gần hơn với khán giả. Mình cũng nghĩ là để có một điều kiện mà với một nghệ sĩ mang cây đàn cello sang nước ngoài thì mình phải làm một cái điều gì đó. Mình đã contact và làm việc với Ed và anh ấy ngay lập tức đồng ý ngay. Bắt tay trong 9 tháng chúng tôi đã bắt tay vào làm cái CD để mà trong cả album này cái nhạc phẩm mà nó đậm chất, mà nó cái cá tính của mình thể hiện rõ nhất đó là Fire Girl. Nhưng là một người con của Hà Nội, sinh ra và lớn lên ở Hà Nội, mình muốn tác phẩm đầu tiên, cái album đầu tay của mình gắn với cội nguồn, gắn với Hà Nội. Đàn cello chưa thực sự phổ biến với khán giả đại chúng như những nhạc cụ cổ điển khác. Vậy thì chị có băn khoăn gì khi cho ra mắt sản phẩm đầu tay của mình là đàn cello không? Mình suy nghĩ đơn giản lắm. Khi mà mình đã quyết tâm thì ra album đó là vì mình yêu. Mình yêu cây đàn ghê gớm, mình yêu lắm. Mình phải làm bằng mọi giá để mình khi mà có một cái sản phẩm thì mình nghĩ là cái điều đầu tiên đó là mình làm cho bản thân mình, làm cho những học trò. Rồi nếu may mắn thì mình làm bằng sự đam mê thì may mắn thì khán giả sẽ đón nhận, đó là điều hạnh phúc của một người nghệ sĩ. Thực sự là khi mà bay sang Hà Lan thì mình run lắm. Để mình thu âm mình rất là run. Một mình sang bên đấy mà làm việc một cái môi trường hết sức là chuyên nghiệp. Mình mới liệu mình có thể hoàn thành trong 6 ngày mà bên đấy người ta coi trọng cái cảm hứng nghệ sĩ số 1. Một ngày người ta chỉ thu âm đúng một bài rưỡi và người ta không làm thêm nữa. Tại vì sao? Người ta bảo là nếu mà làm thêm thì mất cảm xúc của nghệ sĩ. Khi bạn không có cảm xúc bạn không chơi được. Mình thật sự rất căng thẳng. Nhưng đến ngày thu cuối cùng mình cũng rất thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng mình đã vượt qua chính mình đã làm được điều đó.
For HAMIEN, her debut album is not only about music, but is also a story she wants to tell through the cello. This is the journey of a woman who's had many experiences in life and portrays the sensitivity of an artist. One of the main contributors that helped Mien tell her story was a Dutch musician, Ed van Dongen, an acclaimed composer and film sound designer. He composed 4 of the songs in the album, as well as helped remake the 2 Vietnamese classics. I've met Mien in Vietnam 5 years ago, and we worked together a lot with her string quartet. And Mien went to Austria last year to go and study on the master's studies, and she had a wish, and her wish was to make a CD that connects Asia and Europe, or Vietnam and Europe. She called me, and my style of composing is, I'm a composer of film music, so she called me and asked me, can you write a couple of songs for me to record on my CD in this film music style, which is a style that's not so well known in Vietnam. And maybe we can combine some songs, some famous Vietnamese songs, with the film music style that you have here. So we make a crossover between Vietnam and Europe. The challenge for me is to combine these local instruments and these local melodies with the European instruments and the European way of composing. The main thing about it is that I'm looking for the same thing in both cultures, because music is just there to express your heart. And whether you do that in local Vietnamese music or in European music, it doesn't matter. It's a way to express yourself, a way to say something to the world. Music is an international thing. You can talk with anybody in music. Change it a bit in the local style or change it a bit in the European style, but the thing you want to say is the same. Quá trình thực hiện dự án đầu tay này đã diễn ra như thế nào ạ? 80% là là tôi thu âm hoàn toàn ở bên Hà Lan, thì có những cái tác phẩm đòi hỏi có nhạc cụ dân tộc thì là anh ấy đã, sau khi đã kết thúc phần thu âm tại Hà Lan và sau đấy khoảng vài tháng thì anh có bay sang Hà Nội và thu âm tiếng động Hà Nội, thu âm đàn bầu được chơi bởi nghệ sĩ ưu tú Lệ Giang, một giảng viên của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, và bản Bèo giặt mây trôi thì nghệ sĩ tỳ bà Diệu Thảo. Album có tên Romance in Hà Nội và có sử dụng những âm thanh và nhạc cụ truyền thống của Việt Nam. Vậy thì điều này có ý nghĩa gì trong sản phẩm của chị? Romance in Hà Nội thì khi bạn nghe, bạn sẽ nghe thấy tiếng động của phố phường, những tiếng dao, nơi mà cái âm thanh đấy người ta nghe là người ta thấy là Hà Nội rồi. Và cái ý nghĩa của bản này, bản Romance in Hà Nội là có 2 tâm hồn, có thể gọi là 2 tâm hồn cô đơn gặp nhau và cùng viết nên cái bản tình ca lãng mạn của Hà Nội, vẽ lên một bức tranh Hà Nội qua con mắt của nhạc sĩ người Hà Lan. HAMIEN comes from a family with a musical tradition. She began studying cello at the age of 8, from her student years to when she became a teacher at the Vietnam National Academy of Music. She has always loved international crossover albums aimed at young audiences, while still preserving the classical music that she pursued for years. Tuy rằng đây là một album hoàn toàn là những tác phẩm nhạc không lời, nhưng ở đó thì nó đã kết hợp được những cái yếu tố âm nhạc Việt Nam với lại yếu tố của âm nhạc ở quốc tế. Thì tôi cho rằng cái giá trị nghệ thuật của nó rất là cao. Hơn nữa là trong này chúng ta còn thấy được sự kết hợp giữa âm nhạc Việt Nam, trong đó có những bản dân ca cùng với lại cái sự nhìn nhận mới, cùng với cái sự là đọc mới mang tính quốc tế, thì nó cho cái sức hấp dẫn và cái sức tiếp cận với công chúng một cách nó gần gũi hơn. With high quality of production and creativity, her music has been highly appreciated by professionals and well received by audiences. You can feel that she performs with a lot of heart, and it's also very nice this
mix somehow of classical elements and a little bit more modern twist. It's very important to have these Vietnamese elements because it shouldn't be only a copy of music from one country. It should be somehow a fusion and a mix of various countries, and you can hear it in her style of music, and this is what I like very much and what I think could be very successful. Mình cảm nhận đúng là mình giống như mình đang xem một bộ phim. Bộ phim không có hình, chỉ có tiếng. Nhưng mình tưởng tượng ra là một dòng chảy, một cuộc đời của một người phụ nữ. Mình tự nhiên mình tưởng tượng ra như vậy được. Nghĩ mà mình xem mà thực sự là mình nghĩ như vậy thì mình cảm thấy xúc động ấy. Dự án đầu tay này có ý nghĩa như thế nào đối với chị? Khán giả tôi muốn hướng tới là khán giả trẻ. Và thêm nữa là những người mặc dù không trẻ nhưng tâm hồn họ luôn trẻ. Âm nhạc trong bản chất, trong cái đĩa CD này bạn vẫn thấy đâu đó vẫn có tính cổ điển. Những nghệ sĩ trẻ như tôi có những cách tiếp cận khác nhau với khán giả bằng cách chúng tôi thể hiện những thể loại âm nhạc khác nhau để đến gần hơn với khán giả, để âm nhạc cổ điển đến với số đông khán giả hơn qua những cái tác phẩm dễ cảm nhận và dễ được mọi người đón nhận hơn. Một lần nữa xin cảm ơn chị đã tham gia chương trình và chúc chị luôn thành công trong sự nghiệp của mình.